không? Đây là cái tắt này là cho cái lá hàn này, một cái đồng hồ này bật lên thì nó có điện và cái lá hàn kia mình có. Đây bắt đầu Tắt mở nhiệt độ ấy. Cái này thì không được ghi đâu. Cái này nó có nước chứ không phải là sử dụng gì kia. đây là nước một đi. Nước một này. Đây đang làm một đầu nhá. Nói chung là hàng một đầu hay là đầu đường thì giống nhau hết. Bước 2 là bước 2 cộng bước 3 là nút ở trên. 2 cộng 3. Tức là 2 lần ấn đấy. Một là đầu tiên này, lần thứ 2 này, lần thứ 3 này. Lần thứ 4 lại quay lại bước 1. Cộng bước 1, cộng bước 4. Là hàng 3. 4. Cộng 1 cộng 4 là chung một nút. Hai cái đầu này điều khiển giống nhau chung một cái này, khác biệt với cái này. Cả hai cái đều phải quay về hướng phải thế nào. Chứ bây giờ anh quay đều ra bên phải nhá, thì thế là một này, 2, 3, 2, 3. Nếu mà muốn hàng sang ví dụ kích thước ngắn quá rồi nó dài nhưng mà cái kích thước mình không phải dài được. 6 mét là 58 không thể hạ một đầu đúng không? Thì cắt một đầu đi. Nếu mà quay cả hai đầu sang bên này ấy, Thì là đầu tiên nó cũng là quay cả hai đầu sang bên này nhá, mà không ấn kẹp bên này xuống thì cũng không thể ra đồng thời mình không ấn 2, 3 bên này đúng không? Bởi vì là đang liên kết với hai đầu này mình sẽ bắt buộc phải ấn 2, 3 bên này thì mới hàn được. 2, 3 là phải ấn cả hai bên. Đúng không? Còn hàn một đầu thì hàn đầu bên nào thì ấn 2, 3 bên này. Và bắt buộc là bước 2, bước 3 đều phải ấn cả hai bên. Đều phải ấn cả hai bên. Đúng không? Bây giờ bắt đầu phải Ghi hàn vào đây được. không cần ấn cái bước 4 này ấn một bên thôi. 4 ấn bên à? Bước 4 với bước 1 ấn một bên thôi. Bước 4 với bước 1 là ấn bên. Vâng. Các cái này nhưng chỗ nào liên kết đến sắt từ cái phần này nhá, trừ cái lắng này nhá, từ chỗ này xuống và từ chỗ này bật dây này ra lên tận trên này, các trục này đều hết mỡ bò chịu nhiệt, không phải chịu lực nhá, Chịu nhiệt. bởi vì khi cái này hàn nhưng mà cho cái nhớt vào càng gì nhớt cháy càng gì không chịu được cái mỡ đánh mùa đấy. Đi qua cái Bến Xe Nghĩa đi từ là 80 giây. còn đây là led này, còn là bên trái này. Rồi. Đấy. Tức là nó LED bên trái. dẹp vào ép nhôm, ép nhựa này. Đấy. LED bên phải. Và hai cái này nó hoạt động này. Nó hoạt động. Thì hai cái này nó sẽ chạy, cái này này. Thì chỉ có cái này thôi. Thấy không? Cái này không chạy đúng không? Đấy. Đấy. Tức là bàn kẹp này. Đấy. Và cái line này ở đầu bên phải kia. Còn cái form này là cái kẹp. Đấy. Tức là cái này sẽ là của cái này và cái này sẽ của cái này, nhưng mà hai cái này nó sẽ chung nhau. Chung nhau một Chỉ có hai cái kẹp này là nó khác nhau thôi. Còn hai cái này chung nhau là một cái đất. Thì mình điều chỉnh cơ bản là hai cái này nó phải bằng nhau. Còn hai cái này thì
không cần nhất thiết phải bằng nhầm. Nó có lệch một tí cũng được. Ví dụ cái này lên 60, cái này xuống khoảng 15, 35, 15. Nhưng mà nếu mà mỏng em còn đến cái bạn kẹp này nó cho nhiều cả những cho như này á, mà mình chuyển sang loại nhựa kém hơn đấy, ví dụ như cây mùa bé đấy là sâu lên móc nhựa thì mình bắt buộc đây là cái bàn kẹp. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi video của tôi. Quý vị và các bạn có thể liên hệ theo số điện thoại bên dưới màn hình để biết thêm nhiều chi tiết về các sản phẩm khác của công ty. Đây, máy cắt, máy phay, cắt nẹp, nén khí, đột dập, vân vân. Cảm ơn quý vị và các bạn rất nhiều.